Ủa, sao hôm nay họ làm gì ở nhà mình mà lại đông người thế nhỉ? Tại sao các anh lại phá nhà tôi thế này? Cái này tôi đã mua cái cây phân toàn rồi. Bố ơi, con ơi. Em đi lâu quá, mọi người tưởng em đã hy sinh trên chiến trường rồi. Sao em lại đối xử với anh vậy? Mấy năm qua em không ở nhà, hai mẹ con tôi rất là khó khăn. Bắt tài có dụng như mày ấy, chỉ có nhân xin thôi. Các người là đồ tôi, con gái của tôi đâu? Con gái tôi, không quan tâm. Cút đi. Bố, tôi nhớ bố lắm, sao bố đi đâu thế? Bố thương con lắm, con đi về với bố nhé. Hai bố con phải cút ra khỏi nhà nào? Mày là thằng tôi, mày đã phá vỡ hạnh phúc gia đình tao. Anh cầm lấy và cút đi. Mày cầm số tiền này và cút đi. Rồi sau này cô sẽ phải hối hận. Mày đi theo bố mày thì mày sẽ khổ suốt đời thôi. Đi với bố. Đi thôi, đi với bố. Bố giỏi quá. Đây là thành tựu rèn luyện 5 năm qua của tôi. Tôi rất là vui vì điều này. Chắc bây giờ cả nhà mình đang chờ đợi mình về. Có lẽ họ đang rất là vui. Đây là món quà tôi chuẩn bị cho đứa nhỏ. Mong rằng nó sẽ thích.
anh em nhẹ tay thôi nhá, không hỏng đồ của tôi đấy. Nhà này là tôi mua đắt tiền lắm đó. Cũng may là tôi mua căn nhà này giá cả nó cũng hợp lý. Anh em khanh nhẹ nhẹ tay hộ tôi nhá. Ngôi nhà này còn chắc thế mà bán giả, giá cũng hợp lý. Rồi anh em vào khanh hộ tôi cái này không? Nghe để chiều còn dưới nhà. Anh em khanh cẩn thận nhá. Anh em cho tôi 2 cái quạt này lên trong góc trong cùng nhé, để chèn đàng hoàng vào thì nó lại hỏng đấy. Cho vào trong góc trong cùng nhé. Vâng này. Thì nếu nó chắc lắm, nó bán được giá đó. Luôn được. Anh em làm để chiều còn giữ nhà nhá. Ôi, sao hôm nay họ làm gì ở nhà mình mà lại đông người thế nhỉ? Ơ, đây là nhà của tôi mà. Sao anh lại phá nhà của tôi thế này? Tại sao các anh lại phá nhà tôi thế này? Tôi không biết, tôi chỉ làm đến dỡ nhà theo ông chủ của tôi thôi. Thế người nhà của tôi đi đâu hết rồi? Tôi không biết. Ông chủ của các anh là ai? Tôi không biết, tôi làm theo lệnh của ông chủ thôi. Ông chủ các anh ra đây nào. Đây là nhà của tôi này. Ô, anh là ai mà sao anh lại ngăn cản chúng tôi phá nhà của tôi rồi? Đây là căn nhà của tôi mà. Tại sao các anh lại phá nhà của tôi đi thế này? Ngôi nhà này là tôi đã mua rồi mà. Ai là người bán cho anh? Đây là căn nhà của tôi mà. Đây tôi mua có giấy đàng hoàng, có một chị đã bán cho tôi rồi. Đây tôi cho anh em ra dỡ, để ngày mai còn dỡ nhà. Đây, giấy tờ mua bán ngôi nhà đây, anh xem qua đi. Anh là ai? Tôi là chủ của căn nhà này mà. Tôi vừa mới đi lính về, tôi đi 5 năm bây giờ tôi mới về. Anh cứ xem qua giấy tờ đi. Ngôi nhà này tôi đã mua cách đây hơn tuần rồi, mà tiền đã trả xong rồi. Anh cứ xem qua giấy tờ xem trước ký có phải là người nhà của anh ký không. Đây đúng là vợ tôi thật rồi. Anh cứ xem kỹ giấy tờ đi, xem chữ ký có phải là của vợ anh hay không. Đúng rồi, đây đúng là chữ ký của vợ tôi rồi. Tại sao vợ tôi lại bán căn nhà của tôi đi? Thì các anh có biết vợ con tôi và bố tôi đã đi đâu không? Cái này thì chúng tôi cũng không biết. Bây giờ số tiền thì tôi đã trả đầy đủ cho vợ con của anh hết rồi.
Bây giờ hôm nay là chúng tôi bắt đầu đi tháo dỡ thôi. Còn vợ con của với lại cả bố của anh là chúng tôi cũng không biết. Tôi với ông chủ tôi là người làng khác đến. Anh không tin anh thử đi hỏi hàng xóm xem. Đây, còn vợ con của anh với lại cả bố anh thì anh cứ đi hỏi hàng xóm xem họ có biết đi đâu không. Chứ chúng tôi là ở nơi khác về đây thì chúng tôi không biết được. Vậy thì tôi hiểu rồi. Anh em cứ chuyển vào bình thường đi. Bố ơi! Bố ơi! Con ơi! Bố ơi! Bố ơi! Con ơi! Bố ơi! Bố ơi! Con ơi! Anh cứ thử đi hỏi người trong làng xem có biết vợ con anh với lại cả bố em đi đâu không? Ở đâu không? Anh em nhanh tay lên, không là muộn mất đấy. Chị ơi, chị cho em hỏi một tí. Tính à? Vâng, Em vừa về à? em vừa về đến chị ạ. Chị có biết vợ con em với lại bố em đi đâu rồi không? May mắn quá, em vẫn còn sống à? Em đi lâu quá, mọi người tưởng em đã hy sinh trên chiến trường rồi. Khổ thân em quá, vợ em tưởng em đã hy sinh nên vợ em đã đi lấy chồng khác rồi. Vậy hả chị? Thế chị có biết con của em và bố em đã đi đâu không? Con của em thì đi theo vợ em rồi, còn bố em thì chị cũng không rõ lắm đâu. Thế chị có biết vợ em đi lấy chồng ở đâu không? Chị nghe họ nói vợ em đi lấy một thằng giàu lắm tên là Hải ngay đầu làng bên kia kìa. Chị nghe nói là đứa con gái cả của em bị đối xử tệ bạc lắm và không được đi học mà còn phải làm nhiều việc nữa. Vậy hả chị? Thế chị có biết nhà thằng Hải ở đâu không? Em cứ đi đi, em thấy cái nhà xây to đùng ở đầu làng này nó ở đây đấy. Em cảm ơn chị. Khổ thân em. Khổ thân em mới đi lính về mà đã bị vợ phản bội. Để đúng là nó bình thường. Sao vợ mình nó để của mình như vậy? Xoa, tại sao em lại đối xử với anh như vậy? Anh Tính, em tưởng anh đi bao nhiêu năm nay anh đã chết rồi chứ. Tôi cũng là đi làm nhiệm vụ của quốc gia. Tại sao cô lại đối xử với tôi như vậy? Mấy năm qua em không ở nhà,
Hai mẹ con tôi rất là khó khăn, cũng may mà nhờ có anh Hải đây giúp đỡ. Nghèo như anh ấy thì lấy gì mà nuôi cô ta? Đây này, tiền này, có tiền như tôi đây này mới lo được mẹ con cô ấy. Anh đi bao nhiêu năm trời, không gửi về cho mẹ con tôi đồng nào, mẹ con tôi không thể sống được. Thời này ấy, không có tiền ấy thì chả làm ăn được cái gì đâu. Mày xem lại bản thân mày đi. Đồ nhà nàn như anh, không đủ thức anh nuôi con tôi. Xoa đây đúng rồi đấy. Mày về xem lại bản thân mày đi. Bất tài vô dụng như mày ấy chỉ có điên xi thôi. Các người là đồ tôi. Con gái của tôi đâu? Bố tôi đâu? Bản thân anh còn không lo được, anh lấy gì mà lo cho các con. Con gái của tôi đâu? Tôi phải tìm con gái tôi. Anh cút về đi. Mày cút về đi. Con gái tôi. Này, không được vào nhà tôi. Mày cút về đi. Anh cút ra khỏi nhà tôi ngay. Thảo, bố về rồi. Bố về rồi. Bố. Con. Bố nhớ con lắm. Con nhớ bố lắm, sao bố đi lâu thế? Bố thương con lắm. Con đi về với bố nhé. Tiếp, hai bố con này tình cảm thế. Đi với bố mày lấy cái gì mà ăn? Con đi về với bố nhé. Hai bố con mày cút ra khỏi nhà tao. Đúng bố là con đấy đều bất tài vô dụng như nhau. Mày là thằng tôi. Mày đã phá vỡ hạnh phúc gia đình tao. Thế bố tao đâu? Nhà mày tao bán rồi. Bố mày tao đuổi đi rồi. Mày còn lâu mới tìm được. Xem mày làm gì được tao nào. Anh bỏ tay ra. Cho anh chơi làm gì thằng lính nghèo này. Kiện nó đi. Bố anh tôi đuổi đi rồi. Đây là tiền bán nhà. Anh cầm lấy và cút đi. Mày cầm số tiền này và cút đi. Mày nhớ mặt tao đấy. Còn cô nữa. Cái loại đàn bà như cô á, tôi không cần đâu. Rồi sau này cô sẽ phải hối hận. Thì đi thôi con. Thảo, mày đi theo bố mày thì mày sẽ khổ suốt đời thôi. Bố con mình đi thôi con. Con ở đây con đã chịu nhiều vất vả. Đi với bố. Thôi kệ nó đi em. Cho đi theo bố nó cho đỡ vướng mắt. Thằng này đã nghèo rồi còn chê tiền à? Đúng là cha nào con đấy. Chỉ có anh làm tốt với em thôi. Đúng rồi, ở với anh thì tiền nong mình không phải lo rồi. Mình đi vào nhà thôi. Đi thôi con. Đi ở với bố nhé. Mình nghỉ đây một chút, chú đã không? Con đi ở với bố nhé.
Thời gian qua con đã vất vả nhiều rồi. Bố sẽ cố gắng để con có cuộc sống tốt hơn. Bố về, bố có chuẩn bị cho con món quà. Đây, con có thích không? Đây, bố tặng cho con này. Bố lấy cái mũ cho con đội nhé, cho trời đỡ nắng nhé. Đây, con đội là mũ của bố vào cho đỡ nắng. Con có thích món quà bố tặng không? Con yêu bố. Bố cũng yêu con. Con nhớ bố nhiều lắm. Bố cũng yêu con lắm. Bố sẽ đưa con về ở với bố nhé. Mình đi nhé. Con có biết ông nội của con đã đi đâu không? Con không biết. Thế bố con mình sau này sẽ đi tìm ông con nhé. Đi. Bố đi mua đồ ăn cho con nhé. Cá ơi, thấy chưa? Đôi bé con, lấy đôi khác nhé. Con chỉ đôi này xem nào. Con cho chân lên xem nào. Đôi này vừa đấy con. Con thử này. Đôi này vừa đấy con. Có xinh luôn. Con có thích không? Để lấy cho con tự được. Hải ơi, mẹ nhắc rồi đấy nha. Ai có tin là kia. Ai tin là kia. Cái mùa thì
kia được 3 cây 4 cây mấy mùa trên phao được ở trên làng được mấy cây nhưng không nóng. để thì lấy cái tiền để tí lấy tiền làm đây toàn đi trong nhà này 55 chiếc tao mới bán đấy cái một cây đấy đất luôn đấy đấy nó nhéo đưa cho nó tầm khoảng như đấy là kiểu nó hay là đèn để pha rồi đèn nó có đâu nó làm được thôi nhưng mà đéo anh đi hạt cho mày nó đây thế nào đấy Em chào hai chị. Tính em về là Vâng, em vừa về. Chị có biết bố em đi đâu rồi không? Em vừa đi lính về nhưng mà nhà của em thì bị người ta bán mất rồi. Không thấy bố em đâu. Chị có thấy bố em ở xung quanh đây không? cũng lâu lắm chị không thấy bố em ở trong làng rồi, chắc là bố em đi đâu chị cũng không biết ạ. Vâng. Cảm ơn chị. Tôi biết là thằng này nó vừa mới đi lính về. Nó vừa mới đi lính về vợ nó bỏ nó rồi. Vợ nó nghe nói là vợ nó bỏ thằng nào nó giàu lắm rồi. Chắc là tại thằng này nó nghèo quá nên vợ nó mới gọi đi nhỉ. Chị ơi đúng rồi. Đây này đây. Con về đây mẹ bảo. Con nhớ nhá, đừng chơi cái đứa kia nhé. Cái đứa kia nhà nó nhỏ lắm, nhà nó không có gì làm đâu. Đừng chơi cái đứa kia nhé, con nhớ nhé. Đi, đi thôi con. Đấy. Ngoan ở nhà với mẹ thôi nhé. Đừng chơi với cái đứa kia, nhà nó nghèo lắm. Đừng chơi với cái đứa kia nhé. Con nhớ đấy. Trời cũng sắp tối rồi, bố con mình ở đây thôi nhá con nhé. Con ở đây đi, để bố pha qua chỗ này. Con ăn. Để đồ xuống. Để đồ xuống con. Con đi với bố con có sợ không? Con không sợ, con đi với bố con vui lắm. Bố lấy bánh mì cho con ăn nhé.
Con có đói không? Có. Được, con ăn đi. Cầm. Con ăn nhiều vào nhé. Có ngon không? Ngon. Ăn đi, ăn nhiều vào. Con ăn bánh mì con ở đây nhá. Để bố phát xung quanh đây để cho nó quang nhé. Thế con ở với mẹ có chiều con không? Mẹ có chịu con đâu, nhưng con ở với mẹ chỉ toàn con làm việc thôi. Bố biết rồi. Kể từ bây giờ trở đi bố sẽ cố gắng không để con phải khổ nữa nhé. Con cứ ăn đi, ăn nhiều vào. Đây, con ăn thêm. Con ở đây nhé, để bố phát xung quanh đây nhé. Con vào đây đi con. Vào đây cho đỡ muối. Đấy nhé. Đây con. Con xin bố. Ăn đi con. Ăn nhiều vào nhé. Tối nay bố con mình ăn tạm lương khô. Ngày mai trời sáng thì bố sẽ đi kiếm thức ăn. Bố lấy nước con uống nhé. Uống đi đâu. Uống từ từ nhé.
cát này xây được. Chắc mình sẽ lấy ở đây.
con mời bố uống nước. Rồi, bố xin nhá. Ngồi đây đi con. Ngoan quá. Rồi, mũi đốt con. Bố có mệt không? Bố mệt lắm con ạ, nhưng mà bố con mình sẽ cố gắng. Bố cố gắng lên nhá. Bố sẽ cố gắng vì con. Bố sẽ làm một ngôi nhà thật là kiên cố để bố con mình được ở nhé. Vâng. Con ngồi đây để bố buộc tóc cho con. Vâng. Tóc con xù hết rồi. Được rồi đấy. Đây là chiếc đồng hồ trước bố đi làm nhiệm vụ chỉ huy tặng bố. Bố làm việc không tiện lắm, con cần mang đi cất nhé. Con mang đi cất đi để bố làm được nhé. Đi ngồi trong lều nhé.
Con lấy đá cẩn thận nhá, chứ rơi vào chân đấy. Thôi trời nắng lắm, con đi ngồi ở kia cho nó mát đi nhá. Vâng. Thế bố cứ nghỉ hơi uống nước đi. Để bố con cứ nghỉ trước đi, để bố làm xong chỗ này bố về nghỉ nhé. Vâng. Đi con đi nghỉ đi.
Bố ơi, bố có mệt không? Bố mệt con ạ, nhưng mà cũng sắp xong rồi con ạ. Con đang làm gì đây? Con đang nhìn con gấu bông. Nhìn con gấu bông hả? Con có thích không? Con thích lắm. Ừ. Bố ơi, bố xây xong nhà chưa? Bố xây xong rồi con ạ. Xây xong rồi nhưng mà chưa lợp mái. Đây, ra đây bố đưa con đi xem nhé. Nào, con nhìn xem. Đây là bố xây cho con nhỏ. Đây là con. Đây là ngôi nhà bố xây cho hai đứa con mình ở nhé. Con thích không? Bố ơi, bố giỏi quá. Ừ. Con có thích không? Con thích lắm. Ừ. Sau này hai bố con mình sẽ ở đây nhé. Con có cái gì tặng bố này? Cái gì vậy con? Bố ơi, con tặng bố cái này. Cái gì vậy con? Rồi, con vẽ đẹp thế. Con vẽ ai vậy con? Con với bố với con mà. Đây là bố, còn đây là con. Vậy hả? Thế mẹ đâu con? Mẹ không yêu thương con nên con không với mẹ. Con của bố giỏi quá. Thời gian qua con đã phải chịu khổ nhiều. Con của bố vẽ giỏi quá. Đi. Vào nhà đi. Bố lấy đồ rồi xong bố cho con đi tắm rửa nhé. Ui, đây có con cua này con. Xuống đây bố bắt con cua này. Để tí nữa tối bố con mình nấu ăn. Ui. Được một con rồi con ạ. Được một con cua rồi. Được con to lắm con ạ. Bố ơi, bố bắt được con cua to thế. Suối này chắc có cua đấy con ạ. Để bố con mình đi tìm cua xong tí nữa mình mới tắm nhá. Bố lấy cái dây về buộc. Để bố tìm cái dây buộc vào cho con cầm nhá. Đây có một cái dây. Được rồi. Được con ạ. Này con cầm nhé. Bố xem nào. Chắc vẫn còn đấy. Suối này chắc có nhiều cua đấy. Ôi đấy không còn nữa con ạ. Ôi nó chui vào trong này rồi. Đây rồi. Đây rồi. Ôi giời, được một con nữa con. Lại được một con nữa rồi bố. Được một con nữa rồi. To hết con ạ. Nào, đưa đây bố buộc vào.
đồ con này, cẩn nhé, cẩn thận nhé, nó kẹt đấy. Con đi được không? Ra đây bố bế. Con đi đi. Bố xem. Ui, đây có một con này, con này. Nó chui vào trong này rồi con ạ. Đây này. Lấy được ra. Lấy bên này. Bố ơi, đây có một con này. Đâu? Đâu con? Nó sắp chạy rồi. Đây à? À đây rồi thôi. Được rồi con ạ. Con này bé con ạ. Con này bé rồi con ạ. Để bố đây bắt một con thế nào. Thế này vẫn còn một con này. Đây rồi. Đây rồi. Đây rồi. Hai con này bé không? Nhưng bố vô không? Ra đây con. Đây con. Đây có một con này. Đã được một con rồi con ạ. Con này to phết. Ở đây bố con mình đi tìm nước tắm. Vì đứa con đây, đừng con nữa rồi con ạ. Bố ơi, đừng nhiều thế. Được nhiều phết rồi con ạ. Chắc đủ ăn rồi đấy con ạ. Đi, đứa con mình về. Con cầm nhé. Để bố cầm cùng nhé. Con xuống ở đây nhé, để bố hái mấy cây dâu dớn này tí bố con mình ăn nhé. Con cứ ở đây nhé. Nhiều rau. Đừng sâu lắm con mình có ở đây nhé. Đưa cua bố để đây. Bố gội đầu cho con nhé. Con xuống đây bố gội đầu cho con nhé. Bố phải cái này. Con ở với mẹ, mẹ có gội đầu cho con không? Mẹ không gội đầu cho con đâu. Đi xuống đây, bố gội cho con nhé. Cúi xuống.
Được rồi con. Con mặc tạm áo của bố, hôm nào bố đi chợ bố mua cho con bộ quần áo mới nhé. Có lạnh con không? Không lạnh đâu bố ạ. Thế con ở đây bố đi tắm đấy nhé. Con chơi ở đây nhé. Rồi thì đến nhà rồi con. Con vào cái gì đó, cái cây trồng đó. Con đói chưa? Dạ con đói rồi. Đợi một lúc cua chín bố nấu mì tôm cho hai bố con mình ăn nhé. Vâng. Chắc chín rồi đấy con ạ. Chín rồi. Thơm lắm. Thơm lắm con ạ. Thơm lắm con ạ. Để đây xong bố nấu mì tôm xong bố con mình ăn nhé. Vâng. Bố đi lấy nước nấu mì tôm này. Mì chín rồi con ạ.
Bố lấy mì cho con ăn nhé. Đây con. Con xin bố. Ăn đi con. Có ngon không? Cô ngon lắm. Ăn nhiều vào. Đây vẫn còn nhiều. Ăn nhiều vào nhé. Cua xong ăn mì nhé. Ăn mì mới no nhé. Ăn đi. Ăn đi con. Ăn nhiều vào nhé. Bố con mình ăn tạm những thứ này. Sau này xây được nhà rồi bố sẽ cố gắng cho con có cuộc sống tốt hơn nhé. Vâng. Thế thời gian qua con có biết ông của con đã đi đâu không? Con không biết. Cứ khi mẹ bán nhà đi con chưa gặp ông bố ạ. Con ăn đi. Bố hứa với con là sau khi làm nhà xong bố sẽ đi tìm ông về cho con nhé. Bây giờ bố cũng rất là lo lắng cho ông của con. Không biết ông của con đã đi đâu để làm xong nhà cho con ở rồi bố sẽ đi tìm ông của con về nhé. Vâng. Con ăn mì đi. Ăn nhanh nhanh rồi bố con mình đi nghỉ ngơi nhé. Trời cũng muộn rồi nhé.